Đây là giao diện trang chủ nhé. Trang này thì nó khá cơ bản thôi. Đây là phần logo, phần tìm kiếm địa chỉ. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cái cài đặt dự án API thời tiết, so sánh giữa hai API và đánh giá dữ liệu mà nó trả về. Hai API mình lấy là từ Weather API và Open Weather Map. Đây là phần code bằng PHP Laravel. Thì đầu tiên thì khi mà pull code về thì bạn chạy migration và chạy dbseed. Dbseed ở đây thì mình chuẩn bị sẵn các bang của Mỹ đây các bang của Mỹ. Tên các bang của Mỹ chạy PHP Artisan. Dbseed là có thể có cái bảng dữ liệu các bang này ở trong database, và cần cài đặt SAM bản 8.2. Đây là bảng state nhé, bảng state các bang của Mỹ ấy. Đó. Rồi và cần cài đặt thêm khi kéo dự án về thì cần cài đặt thêm Composer install ấy, để tải file, để tải Composer có file có folder vendor và đây này, có folder vendor, và tải thêm npm package not module này. Ok, bây giờ mình sẽ show giao diện nó. Chạy lệnh này để khởi tạo máy chủ ảo cộng 8000, và chạy thêm lệnh npm run dev nữa. Okay. Đây là giao diện trang chủ nhé. Trang này thì nó khá cơ bản thôi. Đây là phần logo, phần tìm kiếm địa chỉ. Đây là giờ địa phương nhé. Giờ địa phương lấy theo giờ của mình. Đây nó lấy theo đây Geocity này nó lấy theo vị trí hiện tại của mình nhé. Nếu muốn lấy được vị trí hiện tại thì phải cho phép share vị trí này, location này. Đó. Phần đây khi hover và city và state thì sẽ hiển thị ra danh sách các bang của Mỹ. Đây là địa chỉ mặc định đang để hiển thị là của New York. Đây là các sơ đồ của nó đấy. Đó. Thì mình nói qua về hai cái API này. Đây là dữ liệu mà hai API trả về cho mình. Đó. Các thông số. Vì đây là sử dụng API miễn phí nên là không thể đòi hỏi dữ liệu hoàn toàn chính xác được, nhưng mà nó cũng khá là tương đối. Hiển thị các thông tin cơ bản ra đây như là
nhiệt độ nhiệt độ cao nhất và nhiệt độ thấp nhất trong ngày tính theo độ F. Đây là độ ẩm này, tầm nhìn này, tốc độ gió này, giờ bình minh và giờ hoàng hôn này. Đây và sơ bộ thời tiết vào 3 ngày tới nhé. Đấy, sẽ như thế này. Đây là biểu đồ theo khả năng có mưa, lượng mưa và nhiệt độ và khả năng có mưa trong khoảng thời gian một tuần tới. Đó thì dữ liệu nó chỉ là tương đối thôi. Còn đây là khi mình tìm kiếm các thì cơ bản là nó sẽ giải về được dữ liệu theo những đa số thành phố lớn. Đây ví dụ tìm thời tiết ở ngoài địa phận nước Mỹ nó vẫn trả về được. Đấy, thì chỉ thời tiết của London này. Đó. Thời tiết của Hà Nội nhé. Vẫn có luôn. Có Hà Nội này. Khá là tương đồng đấy. Còn một số điểm hạn chế của cái phần API này đó là có một vài vị trí mà không trả về đúng dữ liệu, hoặc là không có địa chỉ, không có dữ liệu theo cái địa chỉ đấy. Ví dụ đây mình sẽ đây mình sẽ lấy ví dụ về phần Alaska này. Tại sao nó lại chênh lệch lớn như thế này? Một bên là 64 độ F mà một bên có 4 độ F, thì chúng ta thì nó có thể giải thích như sau. Có nghĩa là phần API trên theo địa chỉ tìm kiếm từ khóa keyword là Alaska thì nó trả về Alaska của Mexico. Còn phần bên dưới nó sẽ trả ra địa chỉ Alaska của US, của Mỹ. Thì mình cũng vừa tìm hiểu mình search thử đây mình sẽ search thử thời tiết Alaska. Đây đây là lấy theo dữ liệu của Alaska Hoa Kỳ. Sẽ đang âm thì đây thì dữ liệu bên dưới này đổi sang độ F thì nó cũng tầm khoảng trong đây, dữ liệu khá ok. Còn dữ liệu Alaska, Mexico đây ở Mexico thì trời đang tầm khoảng 25 độ mà quy ra độ F nhân 125 nhân 1,8 cộng với 32 thì cũng tầm 60 mấy độ F đấy, thì dữ liệu nó trở về khá đúng, nhưng mà có thể giải thích là cái tên định nghĩa của các API của hai API này là khác nhau. Ví dụ thêm phần Florida đi, Florida nhé. Đây này, trở về Florida Banca. Florida Banca này là một thành phố của Philippines nhé. Còn ở dưới này trả về dữ liệu thành phố của Mỹ này. Đó
thì một bên mưa một bên nắng này. Đó. Còn các thành phố khác của Mỹ giống như là New York này, đấy thì nó đồng nhất với nhau, thì dữ liệu khá là tương đồng, và có một vài dữ liệu thì nó có sự chênh lệch ở đây. Đấy. Thì trang web này và chức năng chính thì tạm thời gói gọn trong trang chủ, còn phần bổ sung là phần thời tiết, dự báo thời tiết theo ngày đây, có các bài viết thì đây, quản lý các bài viết này thì vào trang admin nhé. Đấy nhá. Đó, thì có thể tạo bài viết này, rồi thì nó sẽ hiển thị ra đây thôi. Đó thì các chức năng chính thì như thế là đủ rồi, thì mình xin tạm dừng video đây.